từng là duy nhất mối tình bình yên đối với anh, từng là những nắm tay mềm thật ấm đối với anh, từng là cảm xúc nhớ nhiều về đêm đối với anh, từng là em, từng là những tháng năm dài mình chung bước bên nhau, từng là những nắng ban chiều mà anh bước theo sau, từng là tất cả những gì đời mang đến cho ta giờ đã quá xa. I just hope you're lying next to somebody who's hard to love you like me. Must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. Nhạc giờ này lại tắt, vô thức cùng lên đường hiu hắt, có chút mơ bay qua mi mắt, rồi thì ai đưa em về đến đây. Giờ này còn trên phố, có mấy đôi thì thầm nhỏ to, điếu tít và chạy về đâu đó, rồi thì ai đưa em về đêm nay. Tim em đau rồi, chân em đã mỏi rồi, đông cũng đã về rồi, em vẫn một mình thế thôi. Đêm mặt trời chẳng cảm giác nơi ký ức của đã theo trình dần lần và trong bóng tối tim anh khi có đôi mơ thấy ta lúc xưa làm em đến nhớ ai. Có ai chỉ có một mình mà không ghét những cơn mưa, lý do chỉ thấy là gì chẳng còn ý nghĩa cho ai khi người nhớ lại giờ đã mất đi tất cả tình thương không nỗi đau. Có lẽ anh đã thắm được một tình yêu khi xưa đời mong chờ cho nắng tắt ngày mưa rơi, ngược nắng hay là ngược đời, anh vẫn sẽ vượt đến bền chờ cho ngày được nhắn tên. Cố gắng làm sao để được em đây, để ý anh chờ mong chờ tình đã để được cùng em bay thật xa, để lại những ký ức. Mình gặp gỡ đôi khi là duyên, anh mà đêm bình yên, người làm anh vui dù xa xa đằng ấy. Người ta nói anh như thần điên vì anh thấy được 1000 tiền, chờ đợi anh mang tiếng yêu chào em. Đôi môi dối khi thấy nàng cười đẹp tựa như ngàn vì sao đêm, khẽ nhói lên tim lòng anh hơn một chút, rồi bao ấm áp đang trên lời nhạc tựa. Mình ngày mỗi đêm không biết rằng sẽ có em về, mai đây thấy em yêu em. Mình ngày mỗi duyên anh không để đau trên bao ngày rồi, dần em không biết thương ai. Một ngày thay đổi bao nhiêu lâu rồi anh cũng không biết, nhưng tự nhiên con ngừng lại. Nhiều đêm lạc lõng ở trong căn phòng và dòng nước mắt cho anh vẫn tồn tại. Tìm kiếm cảm giác từ ban đầu, em cũng biết là cảm xúc này muôn màu, niềm đau này vì ai mà hằng dấu. Baby, nếu mà tôi và em thấy đang ngày cồn cào, vậy thì ta trong góc quận 5 để đi ăn đồ tàu. Sống dục kiếm một góc ở ngay hoàng xa, tách vào trong mà chưa vì vẫn có dư thời gian mà. Anh có thể nghe thấy nhịp tim của em đang chậm sau con xe máy khi vô con phố đã qua bao lâu. Lòng mình còn một cảm giác cứ như lần đầu mới yêu, nói ra bao điều nhẹ nhàng cũng phiêu mà trong đầu không một chút nghĩ suy.
gần tới nơi mà mình đâu nào muốn rời. Còn bao điều chưa kịp trao thôi đành mong khác. Đưa em về nhà mấy cho chiều tàn, thật lòng chỉ muốn lối đi này càng về càng xa. Đưa em về nhà con tim thật thà. Đèn đỏ ơi nếu như mà được thì đỏ hết tấn năm thép bài ngã tư vòng quanh thành phố tiền đường ra. Lấy cái dù vì trong đầu anh nghe bây giờ anh chỉ thấy mây mù. Nghe bài hát của em lên ly trên radio. Audio bên này anh qua kêu cháy đi bộ. Không cô đơn như này kiếp anh gặp nghe my baby boo. Em thấy mấy lần chiều ai thì tại sao không kêu anh show anh đây game. Thấy thứ hai nhưng chẳng quay thì con tim anh ở bên đây là cái thêm. Ánh mắt của em như whisky làm đầu anh như lần cho say em. Khi mà say I'm a go get sugar. Vì còn mày anh như là sáng còn không là nai. Đường hợp tiếp của em nhiều quá nhưng không còn gai. Em sẽ tôi không biết mình ở trong lòng ai. Thì như tình yêu anh mang về hơn có xem lòng ai. Anh có mặt cô nhìn biết nhưng khi gặp em anh sẽ cool. Ai không yêu em thì về nhất oh baby anh sẽ thua. Anh có mặt cô nhìn biết nhưng khi gặp em anh sẽ cool. Ai không yêu em thì về nhất oh baby anh sẽ thua. One, two, three. 이건 세상에서 제일 비싼 단독 공연. 가수는 나고 관객은 너 하나. 화려한 막이 이제 곧 올라가기 전에 그저 몇 가지만 주의해줘요. 세상에서 제일 편한 옷을 입고 제일 좋아하는 자리에 누워 배터리가 바닥나지 않게 조심하고 통화 상태를 항상 유지해줘요. 듣고 싶은 노래를 말만 해 everything. 입이 심심할 때는 커피 팝콘 anything. 너무 부담 주지 말고 편하게 들어줘. 아님 내가 너무 떨리니까. 오직 너에게만 감동적인 노래. 오직 너를 웃게 하기 위한 코너. 네가 너무 설레져 못 들게 만들 거야. 지금이야 크게 소리 질러줘. 누구보다 특별한 너의 취향을 알아. 달콤한데 슬픈 듯 아찔하게 맞지. 근데 다음 곡이 중요해. 볼륨 높여봐. 기억하니 우리 그날 그 노래. Hey! 내가 너무 진지해 보여도 웃지마. 누가 봐도 완벽한 노래는 아니지만 많이 연습한 부분 너 때문에 틀리잖아. 아직 나는 너무 떨리니까. 오직 너에게 ta đến từ hai thế giới khác nhau, văn hóa khác nhau, vậy tình yêu đến bằng cách nào? Là vũ trụ mách bảo hãy dạy anh hôn nhau theo kiểu pháp, anh dạy em bằng thuốc lào Việt Nam. Chỉ từ thời gian sẽ giải đáp just let it real khi môi qua cách anh rap em hãy cảm nhận tình yêu mãnh liệt của thằng lính Việt Nam. Chỉ cần là cùng em thì đâu cũng được, anh rất cần biết được đáp, bởi vì trong mắt họ anh vốn dĩ là kẻ lang thang, đem dệt thành đi bán. Tự do làm việc vì đam mê, ta sẽ yêu nhau nhiều hơn khi em quay trở lại Việt Nam. Baby trao nụ hôn đi chưa, dù là vạn cây số không băng băng. Trời trông tay ngắm sâu bồ, thiên nhiên đang mong đợi về với những lớp sóng xô xa hơn là chân trời. Con thuyền cứ thấp thoáng nhấp nhô, nhìn như đôi môi em cười, trèo đến khi ta xa bờ rồi ngưng tay cho nó trôi. Không muốn bơi vì chìm đắm trong ánh mắt nàng, hoàng hôn bông rồi gió bút trên lớp cát vàng. Dắt nàng đến nơi vắng người, nàng im lặng thế là biết rồi. Ghi tên em trong cả title, really xong ta cùng viral. Chỉ mong tên trong nhau đừng phai mờ, anh yêu em hơn thì còn gì xa nhờ. Chờ đợi chẳng nhớ quay điều tango tặng nàng vòng san hô, và chỉ mong em thích nó. Còn khá nhiều bất ngờ mà anh muốn dành để mãi đã đưa hai ta lại gần.
kia thì say sưa bao đêm thâu, chờ một ngày tình cờ mình bước qua nhau một giây thôi, để một lần được thấy như ta còn chung đôi. Năm tháng qua anh luôn vờ như ta chưa chia ly, dù hàng trăm lý do để con tim quên em đi. Từng ngày đều phải cố để luôn tươi cười, trở thành một thằng ngáo ngơ. Anh ngáo ngơ vì em mà. Nhưng mà anh đã buồn như thế. Mình chia tay sao anh lạnh lùng đến thế. Sự thật là chính anh cũng đâu hiểu được mình đâu. Và anh vẫn sẽ đứng rap như thế thôi, thế thôi. Ok, Anh vẫn đang say on the mic vào hàng đêm và cũng chẳng thể bận tâm đồng hồ mấy giờ. What got on beat giờ lại đến đi chỉ hao đâm đôi che hết cả số bên cạnh rider. Có nhiều người nói khả năng anh không được đâu, có nhiều demo và chỉ luôn mong được sâu. Anh tự học cách yêu lời hết như đừng đâu, đang dần học cách đánh cờ hãy được. anh như từng là vào trong mưa đen, từ nhiều phải cố lên. Making money play no chain, khi cơn phố đã đêm đen. Nếu mà cũng đã rơi rồi mọi chuyện cũng đã qua rồi, cảm xúc ai đã vơi. Có những lúc anh đốt ta nó không tay được đâu, Những cảm xúc như mất giờ trong đây vừa sợ. Anh cứ bước như một kẻ bất cần. Anh cứ bước như một kẻ bất cần. yeah. Yeah. Và mẹ anh đã dặn là luôn phải sống thật đối với bản chất, từ chối hiểu những kẻ muốn cản chân. Rider on stage để sân cầu lớn cho đến mini show. Shout out cho the Marty Street và tất cả em đi chỉ hào. Yeah, everyday chỉ có tập và hết. Get the paper là inflow ra. Anh Em chỉ muốn bên người mình yêu, cho dù còn thiếu khó khăn bao nhiêu. Mà anh nghĩ em cần cuộc sống lấp lánh màu hồng, anh thờ đúng không? Thế là anh bỏ